dây thần kinh sọ. On va voir la technique d'exploration du nerf crânien. Sau đó chúng ta sẽ xem xét đánh giá về các kỹ thuật hình ảnh nghiên cứu các dây thần kinh sọ. On va regarder les pathologies les plus fréquentes. Và sau đó là một số bệnh lý mà thường gặp nhất. Alors parmi les pathologies fréquentes, il y a les tumeurs des nerfs, les neurinomes et schwannomes. Trong số những bệnh lý thường gặp nhất của dây thần kinh thì là thường gặp nhất là các u của dây thần kinh, neurinome, schwannome. Les gliomes des nerfs optiques. Đó là cái gliom của cái dây thần kinh 2. Les méningiome. Viêm màng não. Qui peuvent toucher par exemple les ganglionnaires optiques, le sinus caverneux. Cái u màng não thì nó có thể là gặp ở trong các dây thần kinh, các dây thần kinh, rất biết dây thần kinh, một số dây thần kinh được bao bọc bằng có cái vỏ bao bằng cái màng não, cho nên cũng có cái u màng não của cái dây thần kinh. On peut avoir des tumeurs malignes, des méningites carcinomateuses avec une infiltration du nerf crânien. Ngoài cái nguyên phát thì chúng ta có gặp những trường hợp này cái u di căn và các dây thần kinh theo cái đường của cái màng não. Des névrites, des lésions inflammatoires des nerfs. Ngoài cái bệnh lý về u thì có bệnh lý về viêm thần kinh. Des conflits vasculo-nerveux, avec des névralgies faciales, des spasmes hémifaciales. Cái gọi là cái xung đột thần kinh mạch máu ấy, ví dụ là gây ra dây đau dây thần kinh mặt, dây thần kinh 5 hoặc là cái dây thần kinh 7, cái xung đột thần kinh mạch máu. Parfois la séméiologie des nerfs crâniens est due à une atteinte du tronc cérébral. Bên hôm qua thì trong một số trường hợp những cái biểu hiện của bệnh lý dây thần kinh, nhưng mà nó là chính là một biểu hiện cụ thể của cái bệnh lý toàn thể, giống như bệnh xơ cứng mảng hoặc là cái tai biến. Alors les nerfs crâniens, ce sont des nerfs périphériques avec un trajet qui est essentiellement intracrânien. Các dây thần kinh sọ thì nghĩa là cái dây thần kinh ngoại vi với mấy cái đường đi chủ yếu là trong nội sọ. Alors il y a deux nerfs qui sont considérés comme du système nerveux central, c'est le nerf olfactif et le nerf optique. Trong số 12 cái đôi thần kinh sọ thì có 2 dây thần kinh được coi như là một phần của cái hệ thống thần kinh trung ương, đó là cái dây thần kinh khứu giác và thần kinh thị giác, còn trên dây 1 và dây 2 coi như một cái hệ thần kinh trung ương. La plupart des nerfs crâniens, ils ont des noyaux dans le tronc cérébral, un trajet à l'intérieur du tronc cérébral, un trajet dans les citernes. Tất cả các dây thần kinh sọ thì có một cái nhân trung ương của nó là cái nhân nằm ở phía ở vùng cầu não. Sau đó cái đường đi của nó thì có cái đường đi mà trong các bể não. Ils vont sortir par un orifice de la base du crâne. Và nó đi ra ngoài sọ qua cái lỗ ở vùng đáy sọ, nền sọ. Ils vont innerver des muscles oculomoteurs par exemple, ou l'appareil cochléo-vestibulaire, etc. Và sau đó thì sẽ vận nhãn rồi đến chi phối cho các cơ, mà thường đi cho các cơ vận nhãn là các cơ vận động vùng là đầu mặt cổ. On a 12 paires de nerfs crâniens. Chúng ta qua 12 đôi dây thần kinh sọ. Le nerf olfactif, le nerf optique. Chúng ta biết hết rồi, dây 1 là dây khứu giác, dây 2 thị giác. Le moteur oculaire commun, le froid. Dây 3 là cái vận nhãn chung. Pathétique. Pathétique c'est dây 4 là C'est un nerf moteur oculaire pour regarder en bas et sur le côté. Dây 4 là cho cái cơ chéo dưới này, đúng không? Chéo dưới. Le trijumeau qui a une partie sensitive et une partie motrice. Dây 5 chúng ta biết là dây 5 thì nó có một phần vận động, một phần cảm giác. Le moteur oculaire externe, le 6. Thứ 6 là vận nhãn ngoài. Le 7, le nerf facial. 7 là dây thần kinh mặt. Qui sert à la motricité de la face. Đấy, thì vận động cho cơ vùng mặt. Le cochléo-vestibulaire pour l'audition et l'équilibre. Dây 8 là ốc tai tiền đình. Et les autres, on appelle ça les nerfs mixtes, glossopharyngien. Từ 9 đến dây 12 là cái dây thần kinh hỗn hợp. Pneumogastrique ou nerf vague. Dây 10 trong đó cái dây 9 là thần hạ thiệt. 10 là cái dây thần kinh của mình, gọi dây thần kinh gì? Dây 10 là cái dây spinal et ventricular. cái vị, đúng không?
Alors on distingue des nerfs sensitifs ou sensoriels comme le nerf optique, le nerf olfactif, le nerf auditif. Những cái dây thần kinh về cảm giác thì có các dây là dây 1, dây 2 và dây 8. Les nerfs moteurs, donc les nerfs oculomoteurs, le nerf facial. Thần kinh vận động thì có các thần kinh dây 3, dây 4, 6, 11, 12. Et les nerfs mixtes, donc le facial, le trijumeau, le 9 et 10. Những cái thần kinh hỗn hợp là gồm thần kinh 5 này, thần kinh mặt, thần kinh 7, 9 và 10. Là, on montre l'origine des nerfs au niveau du tronc cérébral. Đây chính hình ảnh chúng ta thấy là cái xuất phát của các dây thần kinh từ não đi ra. Vu de dessous, là on a les nerfs olfactifs sous les lobes frontaux. Từ trên xuống dưới chúng ta có cái đột số 1 này, thần kinh là khứu giác. Les nerfs optiques et le chiasma. Đây là thần kinh 2 với cả tao thị giác này. Le nerf moteur oculaire commun, le 3. Cái thần kinh 3 là nhãn trung. Le 3 il est en avant, le 4 il est en arrière et puis il passe en avant. Thì 3 thì chúng ta 3 thì ở phía trước, còn thì 4 là xuất phát từ phía sau đi ra. Bên trong phía trước. Le 5 c'est le plus gros nerf, ici, hein, qui naît du milieu de la protubérance. Cái thần kinh 5 là dây thần kinh lớn nhất và nó nằm ở mặt chính giữa mặt bên của cái cầu não. Vous voyez qu'il y a deux portions, une portion motrice qui est petite et une portion sensitive qui est plus grosse. Chúng ta thấy là cái thần kinh 5 này thì có cái hai phần, cái phần nhỏ này là cái phần vận động, một phần cảm giác là phần chính, phần lớn này. Dans les livres, les schémas sont faux souvent. En fait, la portion motrice elle est au-dessus de la portion sensitive. Ông nói là cái hình vẽ rồi minh họa đây là sai ấy, tại vì đúng ra là cái phần vận động nó ở phía trên của cái phần cảm giác này. Ensuite, le 7 et le 8 naissent dans le sillon bulbo-protubérantiel. Dây 7 với 8 thì nằm trong cái rãnh hình cầu này. Le 6 aussi. Le 6 c'est un trajet qui remonte, qui est très vertical. Dây 6 cũng ở cái vị trí rãnh hình cầu ở phía trong. Cái dây 6 này có cái đường đi xuất phát nó hướng dọc lên trên. Et après on a les nerfs mixtes, 9, 10, 11, 12. Tiếp theo là cái dây thần kinh hỗn hợp có từ 9 đến 12. Donc ces nerfs ils ont des noyaux dans le tronc cérébral. Cái nguyên thủy thực của nó là từ tất nhiên ở trong cầu não, thân não, trong thân não. Voilà, et puis les nerfs donc ils vont sortir par des trous de la base du crâne. Và cuối cùng thì các dây thần kinh thì đi qua sọ, sau khi ra khỏi sọ ở cái vị trí là cưng lỗ ở nền sọ. Le nerf olfactif passe par la lame criblée. Dây thần kinh 1 đi qua cái lỗ mảnh sàn. Le nerf optique par le canal optique. Dây thần kinh 2 qua cái lỗ thị giác. Les nerfs oculomoteurs par la fissure orbitaire supérieure. Các thần kinh vận nhãn thì đi qua cái khe của mắt trên. La deuxième branche du trijumeau par le foramen rond. Cái 52 thì đi qua cái lỗ tròn. La troisième branche par le foramen ovale. Cái 53 thì qua cái lỗ bầu dục. Le 7 et le 8 par le conduit auditif interne. 78 thì qua cái gọi là cái ống tay ngoài, cái lỗ tai trong đúng không? Le facial aussi. Thì đến 7 cũng thế. 78 chung. Le nerf cochléaire aussi donc. 9, 10, 11 par le foramen jugulaire. 9 và 11 thì đi qua cái lỗ tĩnh mạch cảnh này. Đi cùng với tĩnh mạch cảnh này. Une partie du 11 passe par le trou occipital. Và một phần của thần kinh 11 thì đi qua cái lỗ trần. Et le 12 par le canal hypoglosse. Thần kinh 12 đi qua cái ống hạ thiệt này. Là c'est une vue de dessus de la base du crâne. Đây là chúng ta nhìn từ trên xuống dưới ở cái nền sọ. Le nerf olfactif sur la lame privée de l'ethmoïde. Đây chúng ta thần kinh khứu giác, thần kinh 1 với các mảnh sàn. Le nerf optique dans le canal optique. Cái thần kinh 2 trong cái ống thị giác.
Le 3, le 4, le 5, le 6 passent dans le sinus caverneux. Et ensuite, il passe dans la fissure orbitaire supérieure. Có 3, 4, 5, 1, 5, 2 với cả thần kinh 6 ở trong xoang hang và sau đó đi vào cái khe hốc mắt. Donc le trijumeau, il a trois portions. Le 5-1 va dans l'orbite, le 5-2 passe par le foramen rond, le 5-3 par le foramen ovale. Thần kinh 5, thần kinh chi 3 này chúng ta thấy có 3 nhánh. Thì nhánh 5-1 đi về phía trong cái ổ mắt. Thần kinh 5-2 qua nút tròn, thần kinh 5-3 này qua nút bổ dục. Le 7 et le 8 par le convolutif. Cái thần kinh 7 và 8 thì trong qua cái ống tay trong. 9, 10, 11 par le convolutif. Le vis ông thì foramen dưới này. Oui, c'est ça. 9 và 11 thì qua cái lỗ cảnh. Et le 12 par canal hypoglosse. Thần kinh 12 qua cái ống hạ thể. Ma flèche marche plus, je sais pas si il y a une pile. Anh ấy thay lập cái pointer. Chỉ hiểu lắm rồi. Alors lorsqu'on veut explorer les trous de la base du crâne, le scanner est très performant pour voir l'os. Par contre, pour voir les nerfs crâniens, le scanner est très insuffisant, il faut faire une IRM. Khi chúng ta thăm khám cái dây thần kinh, ví dụ như là để đánh giá các lỗ thần kinh ở nền sọ thì cái CT rất là mạnh, có nghĩa là CT chúng ta đánh rõ rất rõ về xương nền sọ. Tuy nhiên thì như thế chưa đủ, tại vì là các vi tính đánh giá về các dây thần kinh rất là kém. Trong trường hợp chúng ta muốn đánh giá trực tiếp dây thần kinh thì chúng ta phải dùng cộng trừ. Donc par ici on a le canal de l'hypoglosse. Trên hình đây chúng ta có cái ống thần kinh hạ thiệt này. Ici on a le foramen jugulaire. Tiếp theo một cái lỗ cảnh. On a le conductif interne avec le 7 et le 8. Cái ống tay trong này, có thần kinh 7 và 8 đi qua. Ici on a le foramen ovale. Trên đây là cái lỗ bổ dục của thần kinh 53. La fissure orbitaire inférieure. Cái khe ở mắt trên này có thần kinh vân nhãn đi qua. Le canal optique. Và đây là cái ống thị giác thần kinh 2. Alors, les nerfs crâniens, ce sont des structures de petite taille qui sont entourées d'os. Đặc điểm của các dây thần kinh sọ não đó là cấu trúc rất là cái kích thước rất nhỏ và được bao bọc xung quanh bởi các cấu trúc xương. Quand ils passent dans les citernes, ils sont entourés du liquide céphalorachidien. Khi mà có là trong cái trong sọ thì nó đi trong các bể trong các bể não và được dịch não tủy bao xung quanh. Et quand ils passent dans le sinus caverneux, dans le foramen jugulaire, ils sont entourés de vaisseaux. Khi mà nó đi vào trong cái ví dụ trong xoang hang hoặc là trong cái lỗ cảnh thì các cấu trúc thần kinh thì nó đi xung quanh các mạch máu. Donc, pour voir la portion qui est entourée de liquide, on fera des coupes fines en T2. Để nhìn thấy cái dây thần kinh mà nó làm được bao bọc xung quanh bởi các dịch não tủy thì chúng ta phải dùng chuỗi xung T2 mỏng. On appelle ça donc les séquences drive, FIESA, 6-3-8. Cái tên của các chuỗi xung đấy là cái chuỗi xung Sista hoặc Drive, Fiesta, 3D. Il faut faire les coupes les plus fines possibles, moins d'1 millimètre. Chúng ta phải cắt những cúp rất mỏng nhất có thể, ít nhất phải dưới 1 mm. Lorsqu'ils sont entourés de veines comme un sinus caverneux, il faut faire du T1 avec injection de gadolinium en coupe fine. Trong trường hợp mà các thần kinh được bao bọc xung quanh bởi các mạch máu, ví dụ như trong xoang hang chẳng hạn, thì các thần kinh được bao bọc xung quanh bởi các tĩnh mạch, thì muốn nghiên cứu thần kinh này chúng ta phải dùng cái chuỗi xung là T1 có tiêm thuốc và cắt lớp mỏng. Alors l'exploration doit être centrée sur les renseignements cliniques. Và cái thăm khám của chúng ta như tất cả thăm khám kênh trước ấy, đặc biệt là thần kinh này thì thăm khám phải tập trung chủ yếu vào cái gợi ý về lâm sàng. C'est bien d'incliner les coupes dans le plan du nerf que l'on veut voir. Và đây là quan trọng nữa là chúng ta phải cái hướng cắt của chúng ta phải cố gắng là đi theo hướng của cái dây thần kinh là tốt nhất.
Si on suspecte un conflit vasculo-nerveux, on peut aussi compléter par une angio-MR artérielle. Khi mà chúng ta nghi ngờ có một cái xung đột thần kinh mạch máu thì chúng ta có thể phối hợp một cái xung mạch máu dương mạch kèm theo. Alors ça, c'est une coupe coronale qui passe par la région frontale. Trên đây là một cái cúp corona T2 mà đi qua cái vùng trán, thì trán. Là, on voit les bulbes olfactifs au-dessus de la lame cribellatoïde. Đây chúng ta thấy ở hai bên đây là một cái hành khiếu nó nằm ngay phía trên của các mạch sàng phía dưới. Donc, ce sillon s'appelle le sillon olfactif. Và đối diện với hành khiếu chúng ta có một cái khe có gọi là cái rãnh thần kinh khiếu giác, rãnh khiếu ấy. Là, c'est une coupe sagittale qui passe par le nerf olfactif. Đây là cái cúp sagittal, cúp đứng dọc đi qua cái thần kinh bột, thần kinh khiếu giác. L'avant est ici, l'arrière est ici, on a le bulbe olfactif ici, au-dessus de la lame criblée. Đây là phía trước, đây phía sau thì chúng ta có cái hành khiếu nó nằm ngay phía trên của các mũi tên. Mũi tên đen là chỉ là hành khiếu, còn mũi tên trắng là chỉ là cái mảnh sàng phía dưới. Bizarre, il y a des images qui passent pas. Alors, une cause fréquente de perte de l'odorat, d'anosmie, sont les méningiomes de l'étage antérieur qui écrasent les nerfs olfactifs. Một trong những nguyên nhân mà gây ra cái gọi là mất khứu giác thì do những cái u bằng não lớn ở cái vùng tầng trước nó đè áp rồi đè đẩy kéo giãn cái thần kinh khứu giác. Alors souvent cette anosmie elle s'installe progressivement et les patients ne s'en rendent pas compte. Pendant longtemps ils ne s'en rendent pas compte. Thông thường cái mất khứu thì nó diễn ra một cách rất rất là từ từ cho nên bệnh nhân nhiều khi là không biết là mình đã bị mất khứu mà không ngửi được. Tại vì quá trình nó diễn ra rất là chậm, không biết được. Par contre, lorsqu'on a un traumatisme crânien avec une fracture qui passe par là, il y a une anosmie brutale, les patients ils s'en rendent compte tout de suite. Ngược lại thì ngược lại nguyên nhân do u chèn ép này thì cái nguyên nhân do chấn thương thì khi có cái đường gãy xương đi ngang qua cái vùng khứu giác thì bệnh nhân bị mất cái khứu giác đột ngột thì người ta biết được cái chuyện đấy. Alors là, c'est une tumeur de l'ethmoïde, un esthésio-neuroblastome. Ça se voit chez les menuisiers qui travaillent le bois. Đây là một cái u ở trong cái vùng hốc mũi, đây là u do cái thần kinh khứu giác, là u nguyên bào thần kinh khứu giác. Thì cái bệnh kỉnh này hay gặp ở trong những người mà người ta làm thợ mộc ấy. C'est une tumeur maligne qui a tendance à envahir les sinus et avoir une extension intracrânienne. Đây là một cái u ác tính, nó phá hủy các hệ thống xương ở hốc mũi và xâm lấn cả vào trong nội sọ. On a vu le nerf olfactif, on va voir le nerf optique. Chúng ta đã thăm khám, đã xem cái thần kinh khiếu giác, bây giờ chúng ta chuyển sang thần kinh thị giác. Pour bien les voir, c'est bien de faire des coupes en saturation de graisse, en T2, en T1 par injection. Do là cái thần kinh thị giác này nó nằm trong hốc mắt và hốc mắt chứa rất nhiều mỡ, cho nên là để thăm khám nó tốt nhất thì chúng ta dùng chung xung T1 và T2. T2 xóa mỡ và T1 là tiêm thuốc và xóa mỡ. Le nerf optique normal a le même signal que la substance blanche normale. Cái tín hiệu bình thường của thần kinh 2, thần kinh thị giác bình thường thì nó có tín hiệu tương tự như chất trắng của não trên T2. Il est entouré du encéphalorachidien et d'une gaine de Durmer. Nó được bao bọc xung quanh bởi cái dịch não tủy có màu trắng T2 các bạn. Và phía ngoài cùng đó là cái bao phía ngoài và chính là cái màng cứng này. Ici on voit encore les bulbes olfactifs. Trên cúp này ngoài cái thần kinh thị giác chúng ta còn nhìn thấy được cả thần kinh khiếu giác hai bên. On a les muscles oculomoteurs, le droit supérieur, droit inférieur, droit externe, droit interne, droit oblique. Xung quanh chúng ta thấy các thần kinh vận nhãn là các cơ vận nhãn là cơ thẳng trên, thẳng dưới, thẳng trong, thẳng ngoài, cơ chéo trên.
Alors, je vous rappelle qu'il y a plusieurs couches au niveau de l'œil. Hein. Il y a la rétine, l'UV, l'iris. Trên cái trục đáy mắt này chúng ta thấy là cái võng mạc thì cấu tạo bởi các nhìn rất nhiều lớp. Le cristallin qui est souvent un peu hyper T1, hypo T2. Cái gọi là tử tinh thể đây thường nó có tăng tín hiệu trên T1 và giảm tín hiệu trên T2. En IRM, on voit pratiquement jamais les différentes couches de l'œil. Ça, c'est une image expérimentale, je pense. Tuy nhiên thì cái cộng từ bình thường thì chúng ta chẳng không bao giờ đánh giá được các lớp của võng mạc cả. Đây là một cái hình ảnh nó trong thăm kiếm thực nghiệm này, thí nghiệm. Là, les nerfs optiques en coupe axiale. Đây là cái cúp thần kinh hai thần kinh thị giác trên cái mặt phẳng ASEAN. Donc, il y a une portion intraorbitaire, une portion intracanalaire dans le canal optique, une portion intracrânienne, le chiasma. Chúng tôi có các đoạn, cái đoạn thứ nhất là cái đoạn mà trong hốc mắt, đoạn thứ hai cái đoạn trong cái ống thần kinh thị giác, còn thứ ba đoạn trong sọ, tiếp theo là cái giao thoa thị giác. Voilà, une coupe qui passe par les nerfs optiques et le chiasma. Đây một cúp ASEAN đi qua cái thần kinh thị giác và cái giao thoa thị giác. Đẹp nhỉ. Là, je vous rappelle après le chiasma qu'il y a un relais du ganglion géniculé par ici. Et ensuite, on a les radiations optiques qui vont jusqu'au cortex occipital. Bây giờ ông nói sau khi đi qua thị giác thì có cái tập trung ở đây một phần cái rồi cái hạch thị giác ở đây, sau đó cho vùng vành tia và đến vùng trầm. Alors, je vous rappelle qu'au niveau du chiasma, il y a une partie des fibres qui va croiser, qui va changer de côté. Comme ça, là. Et une partie des fibres qui va rester du même côté. Chúng ta nhớ lại về giải phẫu là cái thần kinh thị giác sau khi đến cái vị trí mà giao thoa thị giác thì có một phần thì bắt chéo thị giác, có là phần bên trong thì bắt chéo đi sang bên đối diện, còn cái phần phía ngoài thì giữ đi nguyên cùng bên. Quand on a une section du nerf optique, on a une cécité monoculaire, une aveugle d'un œil. Sau khi nếu khi có một cái tổn thương mà cắt ngang thần kinh thị đây thì sẽ có bệnh nhân bị mù. Comme une lésion, comme un adénome de l'hypophyse, on aura des anomalies de la vision bitemporale, par exemple. Bitemporale. Tôi nói lại là nếu mà có một cái tổn thương cắt ngang ở vị trí thần kinh thị phía này thì chúng ta có là bị mù tổn thương một bên thôi. Còn khi một tổn thương ở phía sau này chúng ta nên tổn thương cả hai bên. Tại vì bắt chéo mà. Quand on a une lésion des radiations optiques, on a une hémianopsie latérale homonyme, c'est-à-dire qu'on ne verra pas ici, on ne verra pas ici. Và cái tổn thương phía sau này thì cũng gây bắn manh, phải mù bắn manh cả hai bên. Voilà, quand on a des lésions occipitales bilatérales, par exemple après un AVC ou thrombasillaire, on peut avoir une cécité corticale. Trong trường hợp mà cái tổn thương tai biến và vùng chẩm hai bên, tai biến mạch não, thiếu máu, nhồi máu thì chúng ta có cái tổn thương là bắn manh vỏ não hai bên. Voilà, encore une fois les voies optiques, le nerf optique, le chiasma. Là, il y a le ganglion géniculé par ici, les radiations optiques, le cortex occipital. Trên cái hình ảnh gọi là trùng trách topography, cái hình ảnh quá đẹp luôn. Chúng ta thấy là cái đường đi của cái thần kinh thị giác, giao thoa thị giác, cái vùng tia thị, giải thị. Ở đây có vùng hạch gối giữa cái thị giải vành tia. Tiếp theo đến các vùng trẩn, sang đến vùng trẩn hai bên. Alors, on peut avoir des pathologies malformatives, des voies optiques. Ici, on a une hypoplasie du chiasma, on l'a déjà vu. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về các dị dạng của thần kinh thị giác. Cái đầu tiên thì chúng ta thấy là đây có chúng ta một cái thiểu sản của cái giao thoa thị giác. Cái ông nói là ông bảo ông nói rồi có phải không? Đúng không? Hôm nay cũng nhớ ra. On peut avoir des tumeurs des voies optiques, comme les gliomes des voies optiques.
dans la neurofibromatose ou de façon isolée. Ngoài cái dị dạng thì chúng ta còn có cả các u của thần kinh thị giác. Thì trong cái u thần kinh thị giác đây chúng ta lấy là cái u gliom của thần kinh thị giác và giao thông thị giác. Trong cái bệnh cảnh NF1 ấy, là F1 là sự u thần kinh type 1, còn đôi khi có thể gặp trong cái tổn thương đơn độc. Les gliomes des voies optiques donnent souvent un élargissement de la ceinture turcique en forme de oméga, la lettre grecque. Cái gliom của thần kinh thị giác thì nó thường nó làm rộng cái gối yên này, để tạo ra hình ảnh một cái hình ảnh chữ và hình ảnh omega. Un autre gliome à la fois du chiasma et du hypothalamus. Một cái gliom khác của thần kinh thị giác là giao thông thị giác và cái vùng hạ đồi. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Trường hợp trên hình này các chị thấy gì đặc biệt không? Đó là cúm corona đi qua và nó thần kinh thị giác. Phải hay trái? Phải. Phải. Voilà, donc du T1 FATSAT avec l'injection, du T2 FATSAT, il y a un discret hypersignal du nerf optique droit, et puis il y a une petite prise de contraste du nerf optique ici, donc c'est une névrite optique. Đây là cái hình ảnh bên trái một cái hình chuỗi xung T2 mà xóa mỡ, chúng ta thấy có tăng tín hiệu của thần kinh thị giác bên phải, và trên hình bên phải là hình T1 là tiêm thuốc của xóa mỡ thì chúng ta có thấy bắt thuốc chút thần kinh trên bên phải. Đây là một biểu hiện của cái viêm thần kinh thị. Et là, qu'est-ce que vous voyez? Bên đây thì các anh chị thấy gì đây? Trái hay phải? Trái hay phải? Muốn thấy mình Sur le T1 FATSAT, on voit qu'il y a une prise de contraste autour du nerf optique. C'est un méningiome de la gaine du nerf optique. Bên trái thấy một T1 là sau khi tiêm thuốc nó xóa mỡ, chúng ta thấy nó bắt thuốc rất mạnh quanh thần kinh thị giác. Đây là một cái viêm u màng não meningiom của cái bao thần kinh thị giác. On voit un autre, un méningiome. Một bệnh nhân khác này, u màng não, bệnh nhân khác, u thần kinh thị giác. Donc on voit le nerf normal, hein, c'est pas une tumeur du nerf, c'est pas un gliome, c'est bien une tumeur de l'enveloppe hein, qui entoure tout le nerf, c'est un méningiome. Chúng ta thấy bên phải rõ ràng chúng ta thấy là cái tín hiệu của thần kinh thì vẫn bình thường, còn cái chủ yếu tổn thương là quá trình bao cái tổn thương nó bao bọc trong quanh cái thần kinh. Đây là u bao thần kinh, nó là meningiom. Et ça on l'a déjà vu. Hình này các bạn thấy rồi. Thấy chưa? Nhìn thấy chưa? Ông bảo là ông nói rồi. Là cái gì? Tổn thương xương à? Là những cái đoạn sản xơ đúng không? Dysplasia fibrosa. C'est un méningiome en plaques. Không phải. Il y a une prise de contraste de la dure mère ici qui est épaissie, il y a une hypertrophie osseuse, il y a un envahissement de l'orbite, une exophthalmie. Đây là một cái u màng não nhưng mà thể nó là dạng mảng ấy. Mảng tại vì sao? Thì trên cái hình cây một đây chúng ta thấy có bắt thuốc của mảng não đây. Cái tổn thương này nó làm nó phi đại cái xương ở cái vùng trán này, và cái trên cái trong hốc mắt đây chúng ta thấy cũng có sự xâm lấn của u màng não ở đây, làm cái nồi mắt. Đây cái u màng não thể mảng. Et là, qu'est-ce que vous voyez? Và trên hình này chúng chị có thấy gì không? Như trên là corona T2 ở dưới là ASEAN T1 tiêm thuốc rồi. Bắt thuốc mạnh, thuốc mạnh cả hai bên. Il y a une prise de contraste bilatérale au contact des nerfs optiques ici, qui n'est pas très bien limité. Il y a aussi un épaississement de la dure mère, vous voyez de l'autre côté. Trên hình T1 chúng ta thấy là cái bắt thuốc, hình ảnh bắt thuốc rất mạnh xung quanh hình dây thần kinh thị giác hai bên.
và lan rộng cả cái hình ảnh các thuốc màng não ở phía sau ấy. Ce sont des lésions inflammatoires, Đây là cái tổn thương viêm, pseudo-tumeurs inflammatoires. tên gọi là cái tổn thương viêm giả u ở hốc mắt, của hốc mắt và cái xoang hang hai bên. C'est pas très rare. Pas très rare. C'est on faut souvent. On en voit, je sais pas moi, 4-5 par an. 5 par an. Xoay qua. Ông nói cái tổn thương này thực ra nó không hiếm, nhưng mà ông nói ông chỉ gặp khoảng 5 bệnh nhân một năm thôi. Thế này cũng ít. Le traitement, c'est les corticoïdes. Và cái điều trị là corticoid, kháng viêm. Alors là, on a des signes d'hypertension intracrânienne. Ông nói đây có dấu hiệu của cái tăng áp lực nội sọ. Une dilatation de la gaine des nerfs optiques, un petit œdème papillaire, un petit bombement de la papille. Tại vì sao ông thấy là cái giãn nhẹ, ông thấy giãn nhẹ cái dịch cái khoang dịch nó tủy quanh cái thần kinh thị hai bên. Và cái chúng ta thấy là cái gọi như cái điểm cái võng mạc đây nó cũng bị hơi đẩy lùi vào trong một chút. Les images de sténose des sinus latéraux secondaires à l'hypertension intracrânienne. Trên cái hình dựng mà cái dối xung tĩnh mạch thì chúng ta nói là có cái sự hẹp của cái căn xoang ngang hai bên này do cái tăng áp lực nội sọ. Dans les formes chroniques, on peut avoir un élargissement de la salle thoracique. Trong cái thể tăng áp lực nội sọ mãn tính thì có thể chúng ta có thể gặp cái hình ảnh mà cái rộng cái hố yên này. Là, une autre hypertension intracrânienne avec des images de sténose des sinus latéraux. Đây là một cái hình trong một nhân khác có cái tăng áp lực nội sọ lành tính thì chúng ta thấy hình ảnh hẹp cái xoang ngang hai bên này. Ça se voit surtout chez la femme obèse. Thường gặp ở những bệnh nhân nữ mà béo phì. Alors, bien sûr, toutes les tumeurs de la région céllaire, supracellaire peuvent comprimer le chiasma, comme les troubles visuels. Tất cả những cái khối u vùng yên hoặc vùng trên yên ở kích thước lớn của cái khối này đẩy thì đều gây ra cái tổn thương về thị giác, do ho thị giác. Voilà, donc on a vu le 1, le 2, maintenant on va passer au 3, moteur oculaire commun. Chúng ta đang nghiên cứu thần kinh 1, thần kinh 2, bây giờ chúng ta đang chuyển sang thần kinh 3, thần kinh vật lý chung. Donc le 3, il a un noyau dans la partie postérieure du mésencéphale, près de l'aiguille de Sirius. C'est la clinique de Sirius. Oui. Cái thần kinh 3 thì nó có cái nhân nguyên lý đó thì là ở cái vùng trung não và phía sau của trung não và ngay phía trước của cái cống Sirius. Cống Sirius ở phía đằng sau này. Donc après, il va passer dans la citerne interpédoculaire, puis dans le sinus caverneux, puis dans l'orbite. Và cái đường đi của nó là đi ra phía trước qua cái gọi là trong bể não, bể gian cuống não, sau đó đi vào cái xoang hang và đi vào ổ mắt. Là, en coupe axiale, là, on voit qui passe dans la citerne interpédoculaire, puis dans le sinus caverneux. Trên hình ASEAN mà lớp bỏng chúng ta thấy là cái đường đi của thần kinh 3 và đi qua trong cái bể của gian cái cuống não này phía trước này, sau đó đi vào cái đi xoang hang. Alors en coupe sagittale, on voit qu'il passe entre deux vaisseaux, l'artère cérébrale postérieure et l'artère cérébelleuse supérieure. Trên cái cúp ASEAN thì chúng ta thấy là cái thần kinh 3 đi giữa hai thần kinh, phía trên là thần kinh cái mạch máu, ở phía trên là động mạch não sau, phía dưới là động mạch tiểu não trên. En coupe coronale, c'est pareil, le 3 est ici, on a l'artère cérébrale postérieure, l'artère cérébelleuse supérieure. Trên hình coronal chúng ta cũng thấy đây, hình coronal thì chúng ta thấy là cái này là thân nền này, trên đây hai động mạch não sau, bên này là não sau bên trái, và đây cái nhánh thần động mạch tiểu não trên là SK bên trái, thần kinh 3 nằm giữa ở đây, giữa hai cái mạch máu này. Donc on a un anévrisme de cette région, on peut avoir une paralysie douloureuse du 3. Trong trường hợp có cái phình mạch ở cái vị trí ở đây thì nó sẽ gây ra một cái cảnh một cái liệt thần kinh 3 và kèm có đau thần kinh liệt và đau thần kinh 3. Alors là, c'est une coupe coronale en T1 après injection qui passe par les sinus caverneux. Đây là một cái cúp coronal mà
Cô đã tiêm một sau khi tiêm thuốc ấy, đi qua cái vùng xoang hang. Dans le sinus caverneux, le 3 il passe à la partie supérieure. Thì chúng ta thấy thần kinh 3 nó nằm ở vùng vị trí trên cùng. Juste en dessous, il y a le 4 qui est tout petit. Ngay phía dưới thì có thần kinh 4 rất là nhỏ. En dessous, il y a les premières et les deuxièmes branches du nerf trijumeau. Và phía dưới chúng ta có nhánh 1 và nhánh 2 của thần kinh 5. La troisième branche sort par foramen ovale. Thần kinh 53 thì nó đi ra ngoài qua cái lỗ bầu dục. Et à l'intérieur du sinus caverneux, on a le 6. Và trong xoang hang thì chúng ta có thần kinh 6. C'est bizarre, il y a des images qui passent pas. Alors au niveau de l'orbite, on peut avoir des tumeurs du 3, hein, des neurinomes du 3. Ở cái vị trí là mổ mắt thì chúng ta có thể có cái u của thần kinh 3, đúng không? Cái u thần kinh neurinome của thần kinh 3. Alors ensuite, le 3 il peut être comprimé en cas de hernie temporale, d'engagement temporal. Thần kinh 3 thì cũng có thể bị tổn thương trong trường hợp mà còn có thoát vị cái thủy thái dương trong. On peut avoir une atteinte du 3 par une lésion ischémique du tronc cérébral qui touche le noyau du 3. Còn thần kinh 3 thì còn có thể do một cái thiếu máu, nhồi máu của cái nhân trung ương thần kinh 3 ở vùng da não này, vùng trung não ngay phía trước này. On peut avoir des compressions du 3 par des anévrismes de la carotide intracaverneuse. Trong trường hợp mà cái liệt và đau thần kinh 3 thì chúng ta phải đi tìm cái tổn thương và phình mạch ở vị trí. Thế chúng ta vừa nói là bạch não sau là bạch tiểu não trên, đây là một cái phình mạch. Et là, qu'est-ce que vous voyez? Trên hình ảnh này anh chị thấy gì đặc biệt không? Đây là hơi bị dán nhỉ? Il y a un vaisseau dilaté, qu'est-ce que c'est comme vaisseau? Đây cái động mạch có một hình mạch máu giãn đây thì đây là cái gì? Động mạch thi tịnh. C'est le veine. C'est une veine orbitaire. Et il y a donc une fistule carotide-caverneuse ici. Avec une dilatation de la veine orbitaire. Đây cái giãn mạch máu đây thì là đây từ một cái tĩnh mạch ổ mắt ấy. Thì trong cái giãn tĩnh mạch ổ mắt thì trong trường hợp có cái thông động cảnh thông động tĩnh mạch khoảng cảnh xoang hang. Et là, qu'est-ce que vous voyez? Trên hình ảnh này anh chị thấy gì đặc biệt? Hai cái gì đây đúng không? Phần cái thị giác ở đây rồi. Có cái tăng tín hiệu trên T2. Ở trong cái này mũi không biết có liên quan gì không? Nó đi theo 11, 2, 3 đây trên đây. Ở đây. Cái tín hiệu gì não tủy đúng không? Tín hiệu. Như đây. Le 3 est par ici. Thì ông nói thần kinh 3 đây. Quand on le suit en avant, on voit une lésion hypersignale Đi tiếp thần kinh tăng tín hiệu, thì tổn thương tăng tín hiệu. qui se prolonge dans l'orbite. Nó đi nó lan dọc vào trong ổ mắt. Le nerf optique est juste au-dessus. Thần kinh thị nó ở phía trên. C'est un neurinome d'une des branches du 3. Đây là một cái neurinome của thần kinh 3. Sonome neurinome. Sonome. Le 3 dans l'orbite, il a plusieurs branches. Il y a une branche au-dessus du nerf optique, une en dessous. Thần kinh 3 ông nói trong ổ mắt thì nó có chia ra nhiều nhánh, có nhánh trên nhánh dưới. Et là, qu'est-ce que vous voyez? Trong trường hợp này anh chị thấy gì đặc biệt khác? Trong nói về 3 là chỉ có 3 đúng không? Đi tìm 3 này. Chẳng thấy gì.
Như từ khi tín hiệu đây ông sáng nói đúng rồi. Đây vị trí nguyên ủy của xuất phát của ba đây, vì ba vùng cái vùng là trung não. Voilà, il y a une prise de contraste sur l'origine du 3 ici. Il s'appelle. Đây chúng ta thấy cái hình ảnh bắt thuốc ở cái vị trí nguyên ủy của thần kinh 3. Donc là, c'était une sarcoïdose, mais ça peut être d'autres maladies. Là, ça peut être tumoral, essentiellement. Ở đây là một cái bệnh cảnh do cái bắt thuốc là do cái bệnh sarcoid ấy. Nhưng ông nói là có thể cái hình ảnh bắt thuốc ở đây ngoài sarcoid thì có thể có nhiều nguyên nhân khác nữa. Alors maintenant le 4. Bây giờ chúng ta chuyển đến thần kinh 4. Le 4, on le voit à peine en imagerie, il faut une IRM de bonne qualité pour voir le 4. Trong cái nhìn chung các phương tiện hình ảnh chẳng hạn chung như các vi tính của đồng tử chúng ta nhìn rất là khó cái thần kinh 4. Để nhìn thần kinh 4 thì chúng ta cần phải có một cái cổng tường với chất lượng rất là tốt. Vous voyez, il y a un trajet qui est croisé. Il naît de ce côté-là du tronc cérébral, il passe en arrière et puis il va de l'autre côté, et ensuite il va rejoindre le sinus caverneux juste en dessous du 3. Chúng ta thấy rằng là cái đường đi của thần kinh 4 là đường đi kiểu vắt chéo, thì nó xuất phát ở một phía bên của bên trong phần dây trái này thì nó xuất phát bên phải từ cái thân não, sau đó đi ra phía sau rồi vắt chéo ra trước và đi thẳng vào xoang hang, nó ngay ở phía dưới của thần kinh 3. Bon, il y a peu de pathologie du 4. Il y en a qui ont décrit des conflits vasculo-nerveux, mais c'est très difficile. Ông nói là cái thần kinh 4 thì rất ít bệnh lý liên quan nó. Một số tác giả thì nói cái xung đột thần kinh mạch máu, tuy nhiên là cái điều khẳng định điều đấy rất là khó. Maintenant, on va voir le trijumeau, c'est le plus gros nerf crânien. Tôi sẽ cho nói về thần kinh 5, thần kinh lớn nhất, thần kinh sọ mặt lớn nhất. Vous voyez, il y a des noyaux par ici, ensuite il y a un trajet dans le tronc cérébral comme ça, et puis il sort sur le côté de la protubérance. Il va rejoindre d'abord le ganglion de Gasser, il se divise en 3, et puis il donne 3 branches. Chúng ta thấy đầu tiên là cái nguyên lý thực của nó là các nhân thần kinh 5 ở vùng cầu não, sau đó cái đường đi ở trong cầu não đi theo hướng ra trách ra phía ngoài, và cái xuất phát nguyên ủy phía ngoài thì nó chúng ta xuất vào mặt bên của cầu não, sau đó đi trong khoang đứng nhẹ rồi đi vào cái xương, xong vào cái đến hạch gọi là cái hạch thần kinh 5 là nó xe đó. Sau đó là cho cái nhánh đi tiếp vào xoang hang và đi ra ngoài. Donc ici les noyaux, ici le trajet intracérébral, le trajet cisternal, le ganglion de Gasser avec les différentes branches. Đây là hình minh họa trên cổng tường, chúng thấy là cái vị trí các nhân trung ương ở trong cái cầu não ở đây, và cái đường hướng đi, cái đường đi ở trong não hoặc ở trong cầu não này đi theo hướng như thế này. Sau đó đây là cái đường đi, cái đường đi vào trong bể não. Tiếp theo là đây hạch Gasser với chúng tôi nhìn nhiều cái nhánh khác nhau. Voilà, donc on va voir le 5 en coupe axiale, en coupe sagittale. Đây là thần kinh 5 trên cái hướng cắt ASEAN và sagittal. En coupe sagittale, on voit que la grosse partie sensitive est inférieure et la petite partie motrice est supérieure. Và trên cái hướng đứng dọc chúng ta nhìn thấy rõ ràng là một cái phần to là phần cảm giác thì ở phía dưới, còn một cái phần nhỏ là phần vận động nó ở phía trên, nó ngược cái hình vẽ trên giải phẫu cũng đã cho thấy. On a déjà vu les branches du 5 dans le sinus caverneux, le 5.1, le 5.2. Trong xoang hang chúng ta thấy giải phẫu nó nhìn rồi, năm 1, năm 2 ở phía dưới. Le 5.3 qui est en train de sortir dans le cái nhánh 53, cái nhánh 53 đây là nhánh nó đang xuất phát đi vào cái lỗ bầu dục. Donc ça, c'est un patient qui a, je pense, un neurinome du 5. Đây là một bệnh nhân mà ông nghĩ rằng đây là một cái neurinome của thần kinh 5.
Neurodome là cái thần kinh chung cả. Neurodome có thể là xoa đông hoặc u ác dây, hoặc có thể là cái u xơ. Et là, qu'est-ce que vous voyez? Ở trên hình ảnh này anh chị thấy gì đặc biệt không? On sent qu'il y a une névralgie faciale droite. Bệnh nhân này là có cái đau mặt đấy, đau mặt bên phải. Bên phải bên trái, chắc là phải đúng không? Dạ, sang bên này. Đau phải bên phải đây, xoang hang đây, chúng ta thấy cái khối sau tiên bắt thuốc này. Tổn thương T2 là đặc điểm hiểm. Voilà, donc on a une tumeur qui prend contraste sur le trajet du 5 dans la citerne, dans le sinus caverneux. Nên chúng ta thấy trên cái hình thấy cái tổn thương bắt thuốc của thần kinh 5 ở đoạn và trong cái bể não và trong xoang hang. C'est encore un chenalome. Đây là một xoang đông khác. Et la névralgie faciale gauche. Đây là đau thần kinh 5 bên trái. Đây chúng ta bên trái như thế, xuất phát đoạn trong bể não đây. Đây cái đoạn trong cái hành áp xe không cái gì cả. Bên trái không hiểu này. Bon, on a une dilatation des cavernes de Meckel, la citerne, l'angle gastrique de deux côtés. Thì carbon là xem cái Caverne de Meckel, oui. cái đây mình cũng thấy là ông nói là có một cái sự giãn, một cái gọi là carbon, một cái hòm mất ken này. Mais ça, a priori, c'est asymptomatique. C'est une variable anormale. Đây là một hình ảnh về giải phẫu, biến thể giải phẫu bình thường thôi. Moi, je vois pas de cause à cette névralgie faciale là-dessus. Ông ấy nói là ông ấy không nhìn thấy cái nguyên nhân mà gây ra đau thần kinh 5 này. Bien sûr, les chirurgiens l'ont opéré. Trong trường hợp này thì phẫu thuật viên chắc chắn họ sẽ làm phẫu thuật. Et là, qu'est-ce que vous pensez? Trên hình ảnh này chị thấy gì đặc biệt không? Tất cả cái xung để tiêm thuốc cả. Névralgie faciale droite. Cái đau mặt bên phải. Em thấy bắt thuốc bằng não nhỉ? Bắt thuốc bằng não. Bắt thuốc đây bên phải. Làm rộng. On a une tumeur qui prend contraste ici, Chúng ta có một khối u mà bắt thuốc ở đây. qui enlève le sinus caverneux, Nó xâm lấn vào cái xoang hang. qui s'étend sur la dure mère, Nó lan rộng theo cái màng cứng. c'est un méningiome du sinus caverneux. Đây là cái u màng não ấy. Méningiome du sinus caverneux. Đây là cái u màng não của cái xoang hang. Et la névralgie faciale droite. Đây là một cái đau thần kinh mặt bên phải. T2 từ một tiêm thuốc thế thần kinh 5 xuất phát đây. Cái to nhỉ, đúng không? Bên phải. Sau tiêm thuốc ta có cái hình bắt thuốc ở đây. Alors, un petit élargissement de la citerne ici. On dirait que l'artère jumeau est un peu refoulée en dehors. Et sur la séquence de diffusion, il y a une lésion qui est en hypersignal, comme ça. Chúng ta thấy là cái bể não bên phải này có vẻ hơi rộng và thần kinh 5 này hơi bị đẩy kinh đáo ra phía ngoài. Ở trên cái diffusion thì chúng ta thấy có cái tăng tín hiệu một cái góc cầu điểm não đây, thành một cái epidermis. Voilà, c'est un kyste épidermoïde Đây là một cái kén thượng bì này, vùng góc cầu tiểu não, kén thượng bì. Les kystes épidermoïdes, ils sont blancs en diffusion, noirs en AVC. Cái đặc điểm của cái kén thượng bì thì nó hạn chế khuếch tán trên cái diffusion và do đó thì giảm tín hiệu trên cái bản đồ ADC. Et ça, qu'est-ce que c'est? Ở phía ngoài đây chúng ta có cái gì đó đặc biệt. Granulation de Pacchioni, c'est normal. Cái hạt Pacchioni bình thường, không phải một cái huyết khối tĩnh mạch nhé. Et là, qu'est-ce que vous voyez?
Trên hình này anh chị thấy gì đặc biệt không? Thấy đúng ở đây 1, 2 nhiều thứ. C'est une névralgie faciale droite. Vẫn là một đau mặt bên phải, hình như vẫn đau thần kinh 5 toàn bên phải hay sao ấy. Đây là xoang hang đúng không? Đây là xoang hang thế này. Chỗ này có gì có thể Voilà, il y a une lésion ici, là, ici, tout ça, je pense. ça, ça. C'est probablement un neurinome de la deuxième branche subfaciale. Chúng ta có một có tổn thương ở đây, vị trí này. Ở đây cũng thế. Ở đây có thể một cái xoa nô của thần kinh 52, cái nhánh 52 thần kinh mặt. Dans les névralgies faciales, il faut bien regarder sous la base du crâne. C'est très important. Parfois, il y a des lésions, des tumeurs. Trong cái trường hợp tất cả bệnh cảnh mà đau thần kinh mặt thì chúng ta nên nhìn cái hình ảnh nó là thăm khám kỹ cái vùng dưới nền sọ này, cái vùng dưới nền đi theo cái đường đi của thần kinh nhánh thần kinh 5 này. Thì trong trường đó chúng ta có thể gặp cái u của thần kinh 5 này. Thì ở dưới nền sọ này, qua cái lỗ tròn các lỗ nền sọ rồi đi xuống dưới nữa. Névralgie faciale gauche. Bên này thì đau thần kinh mặt thần kinh 5 bên trái rồi. Đây là cầu não, chúng ta thấy cầu não. Xuất phát thần kinh 5 bình thường nó phải vị trí này. Voilà, donc le nerf trijumeau est ici, et il est refoulé par une grosse artère, par le tronc basilaire ici, qui déforme le nerf. Donc il y a probablement un conflit vasculo-nerveux responsable de la névralgie faciale. Trong trường hợp bệnh như này thì ta thấy là cái vị trí giải phẫu bình thường của thần kinh 5 ở đây. Tuy nhiên thì nó đang bị đẩy ra phía ngoài bởi một cấu trúc mạch máu, rất nhiều khả năng đây là cái động mạch thân nền. Thì trong bệnh cảnh mà có triệu chứng là lâm sàng thì rất có thể đây là một cái xung đột thần kinh mạch máu của thần kinh 5. Bon, il y a plusieurs types de traitements possibles. Au début, on commence par les médicaments, le Tegretol, mais souvent ça marche pas très longtemps. Mais on peut opérer, on peut essayer de mettre un petit morceau de plastique entre l'artère et le nerf. Cái chiến lược điều trị thì đầu tiên bao giờ người ta dùng cái điều trị nội khoa trước. Tuy nhiên thì cái điều trị nội khoa thường cái tác dụng nó rất là ít và bệnh cảnh nó kéo dài. Thì sau đó người ta phải tiến hành phẫu thuật và trong phẫu thuật người ta sẽ đặt một cái chất nhựa xung quanh giữa cái thần kinh và mạch máu này. Ou bien on peut essayer de passer une aiguille par le foramen ovale dans la base du crâne et faire une thermocoagulation. Hoặc là người ta đưa một kim qua cái lỗ bầu dục của nền sọ lên để chia thạch thần kinh 5 lỗ thành chia thạch thần kinh 5. Et la névralgie faciale droite. Là đau thần kinh 5 bên phải. Chúng xích sang thần kinh 5 phải chúng ta thấy thần kinh 5 bên phải vị trí xuất phát đây rồi. Donc les nerfs trijumeaux sont là. Et là, on voit un petit vaisseau qui vient au contact du nerf trijumeau droit dans ses premiers millimètres. Donc il y a un contact vasculo-nerveux. Alors c'est pas forcément symptomatique, mais là quand il y a une névralgie faciale droite, c'est peut-être effectivement un conflit vasculo-nerveux. Chúng ta thấy có thần kinh 5 bên phải đây rồi có một cái mạch máu nhỏ nó đến tiếp xúc với thần kinh ở đây, vị trí thần kinh nhỏ. Vị trí này trong bình thường thì có thể cái nhỏ như này và vị trí nó quá 30 mét từ gốc ra thì có thể nó không có gây triệu chứng gì cả. Tuy nhiên trong cái bệnh cảnh lâm sàng nên có cái đau thần kinh 5 phải thì rất có thể là một cái xung đột thần kinh mạch máu. Tuy nhiên là không phải tất cái tiếp xúc nào cũng phải là xung đột nhé, không phải. Alors, quand on suspecte un conflit vasculo-nerveux, il faut essayer de déterminer quelle est la nature du vaisseau. Est-ce que c'est une artère, une veine, quel type? Est-ce que c'est l'apicale, Khi mà có một cái nghi ngờ trong cái bệnh cảnh nghi ngờ có xung đột thần kinh mạch máu thì chúng ta đầu tiên chúng ta phải xác định xem là cái đặc điểm của mạch máu là cái gì, nó là động mạch hay là tĩnh mạch.
Nếu mà động mạch thì nó là động mạch nào, động mạch não sau hay động mạch tiểu não trên? Il faut dire si le vaisseau vient au contact de la partie supérieure, interne, externe, inférieure, Par rapport par rapport au nerf, par rapport au nerf. khi mà có cái xác định được cái mạch máu rồi thì chúng ta phải đánh giá là cái sự tiếp xúc đó với cả thần kinh nó ở phần trên, phần trên trong, phần trên ngoài hay là phần dưới của cái dây thần kinh. Il faut mesurer la distance entre la zone de naissance du nerf et le contact vasculaire. Sau đó chúng ta phải đo cái khoảng cách giữa cái điểm xuất phát nguyên thủy của thần kinh với cái điểm tiếp xúc với mạch máu. Donc normalement, seuls les conflits entre les 5 premiers millimètres, ça, un contact dans les 5 premiers millimètres, ça peut donner un conflit. Un contact à 1 cm, ça donne pas de conflit. 5 mm. Oui, 5 à 7 mm. 5 mm. Thông thường thì cái sự xung đột nó phải ở cái trong khoảng từ 5 mm từ cái chỗ xuất phát của thần kinh thì mới có thể gọi là một cái xung đột thần kinh mạch máu để gây những triệu chứng. Còn ở xa hơn thì nhiều khả năng là không phải. Là, si le nerf est déformé par l'artère, il y a très probablement un conflit. Thêm nữa là nếu như mà cái thân thần kinh mà bị biến đổi, biến dạng bởi cái mạch máu thì trong trường hợp đó thì rất có thể là một xung đột. Quand il n'y a pas de déformation du nerf, que le vaisseau est de calibre normal, on peut dire qu'il y a un possible conflit, mais il ne faut pas l'affirmer. Trong trường hợp mà cái dây thần kinh không bị biến dạng và cái khẩu tính của mạch máu thì là bình thường, thì trong trường hợp đó chúng ta trong kết luận chúng ta nói này có thể thôi, chứ chúng ta không khẳng định nó là chắc chắn là nó là xung đột thần kinh mạch máu, có thể thôi. Alors, en cas de souffrance chronique du nerf, on aura une atrophie du nerf, donc c'est un signe qu'il faut avoir du conflit. Còn trong trường hợp mà bệnh lý kéo dài mãn tính mà chúng ta thấy cái biểu hiện mãn tính là cái dây thần kinh năm nó bị teo nhỏ đi, thì trong trường hợp đó thì rất có thể là cái xung đột thần kinh mạch máu. Puis on peut avoir des anomalies de signal en T2 sur le trajet du nerf tendon-cérébral. On peut avoir des anomalies de signal T2 sur le trajet du nerf jumeau dans le tronc cérébral. C'est le cas de conflit, c'est ça? Oui, un cas de conflit chronique. Và trong trường hợp mà cái xung đột mãn tính thì chúng ta có thể thấy cái bất thường tín hiệu trên T2 của cái đường đi của thần kinh 5 ở cái đoạn trong cầu não. Voilà, si on ne trouve pas de conflit vasculo-nerveux devant une névralgie faciale, on peut chercher une anomalie de Chiari. Trong trường hợp mà chúng ta không thấy một cái dấu hiệu của xung đột thần kinh mạch máu thần kinh 5 thì chúng ta phải tìm nguyên nhân khác, có thể là tìm xem là có bất thường về Chiari không. Une tumeur sur le trajet du nerf. Một cái ung thư trên đường đi của thần kinh. Des lésions du tronc cérébral comme la sclérose en plaques, les AVC. Hoặc một cái tổn thương ở trong thân não, ví dụ như là bệnh xương cứng mảng hoặc một tai biến mạch não. Alors, névralgie faciale droite, qu'est-ce que vous voulez dire? Là một bệnh nhân đau thần kinh bên phải, anh chị thấy gì đặc biệt không? Đây thần kinh bên trái này hoặc bên phải, hơi bị nhỏ. Le nerf trijumeau droit est très atrophié. Thần kinh bên phải, nó rất là teo nhỏ. Cái này có phải bệnh máu không? Et là, Trên hình ảnh sao? Đúng rồi, đau bên phải nó mãn tính này. Hình như đau 5 tuần đau phải sao? Chắc là bên phải nhiều không? Bên trái đây đúng không? Thần kinh bên trái đây, bên phải đây. Cũng thấy teo nhỏ kích thước. Nhưng mà có hình như có tăng tín hiệu trên cái cầu não, thì đường đi của thần kinh 5. voilà, donc le nerf est atrophique, il y a une hypersignalité 2 sur le trajet du nerf. Donc, ce sont les signes de souffrance chronique du nerf. Trên hình ảnh chúng ta thấy một cái thần kinh 5 thì bị teo nhỏ cái đoạn trong bể não và kèm theo có hình tăng tín hiệu trên T2 cái đoạn đường đi thần kinh 5 và trong cầu não. Thì đây là những dấu hiệu của một cái tổn thương thần kinh 5 mãn tính. N'importe cause ou comment? Lésion chronique du nerf. Oui, c'est la conséquence. C'est pas Une atrophie, dégénérescence valérienne. C'est dans quel contexte? C'est un conflit ou Conflit vasculo-nerveux. cho sự đây là mãn tính do cái xung đột thần kinh. Là, c'est un angiome veineux.
qui est responsable d'un conflit avec le nerf ici. Đây một bệnh nhân mà chúng ta thấy có một cái bất thường, một cái u mạch tĩnh mạch đây, nó gây ra một xung đột thần kinh mạch máu thần kinh năm bên trái. Et là, qu'est-ce que vous voyez? Trong bệnh nhân này, trên bệnh nhân này anh chỉ thấy đặc biệt không? Névralgie faciale droite. Nó từ cái bên phải này, năm bên phải, bên phải. Đây thì hình năm chúng ta thấy không rõ không? Donc le nerf est ici, il est ici. Là on voit qu'il y a un vaisseau ici là, qui est au contact du nerf. Sur la séquence d'angiographie, on voit une artère trigéminée persistante entre le tronc basilaire et la carotide. C'est l'artère trigéminée, c'est une artère embryonnaire persistante qui vient en contact du nerf, ça peut donner des névralgies faciales. Cái này chúng ta thấy là cái thần kinh năm bình thường đây, chúng ta thấy thần kinh năm đây, nó có một cấu trúc là mạch máu nó đến gần cấu trúc của thần kinh năm chính như này. Ở trên cái hình ngoài dựng mạch ban đây này thì chúng nói đây một cái tồn tại một cái thần kinh hoặc một cái vai giải phẫu hay một cái tồn tại thần kinh sinh ba ở thời kỳ bào thai nó vẫn còn, nó gây ra tình trạng chèn ép một xung đột thần kinh như thế. Là, c'est une plaque de sclérose en plaque sur le trajet intracérébral du nerf qui donne une névralgie faciale. Đây bệnh nhân khác chúng ta thấy một cái tổn thương ngoài xương sống mảng, nó vị trí đúng cái vị trí đường đi trong tiểu não của thần kinh trong sọ của thần kinh năm. Alors le 6 maintenant, le moteur oculaire externe. Bây giờ chúng ta chuyển sang thần kinh 6, thần kinh vành nhãn ngoài. En coupe sagittale, il naît dans le sillon bulboprotubérantiel, il a un trajet vertical vers l'avant, après il passe dans l'os et il va rejoindre le sinus caverneux. Trên cái hình sagittal chúng ta thấy là nó xuất phát từ kinh 6, nó xuất phát ở cái dãy hình cầu, sau đó đi dọc ra phía trước đây, ra trước, đi vào cái xương và nhanh chóng đi vào xoang hang. En coupe axillaire avec injection, on le voit ici, entouré de Durmer. Chúng ta thấy trên cái cúp ASEAN corona đúng không? C'est coupe ASEAN. Coupe axiale. ASEAN, coupe ASEAN. Le tronc cérébral, le tronc basilaire, là c'est la cellule turcique. D'accord. Đây là cái tại đây ASEAN là đây là cầu não là chúng ta được mặt chân nền phía trước đây. Đây là cái nâng yên, ngồi yên. Thì đây là cái cúp ASEAN thành thứ 6 đây. Ouais, là c'est un patient qui a une paralysie du 6. Le septoïde il va passer en dehors par rapport à l'autre. Trước này chúng ta thấy mình nhìn thấy cái 6 bên trái, cái mắt nó nhìn này ra phía ngoài. Nhìn này bình thường. Là, c'est un patient qui a une paralysie intermittente des 2-6. Như này thì có cái liệt không liên tục cái thần kinh 6 hai bên. C'est une séquence d'angioamère artérielle, 3 détentes de vol, sans injection. Đây là cái xung mạch máu mà không tiêm thuốc, không tốt rồi. 3D, không tiêm thuốc. Trên hình dựng, trên hình nguyên bản. C'est pas normal de voir aussi bien les veines des sinus caverneux sur une séquence d'angiographie artérielle sans injection. Bình thường thì trên cái xung chụp mạch máu tốt 3D động mạch ấy, thì chúng ta không bao giờ thấy được cái hình ảnh của các xoang đến mạch cả. On suspecte une fistule carotide caverneuse. Trong trường hợp chúng ta thấy cái xoang đến mạch rõ như thế này, xoang hang và xoang hang hai bên, thì chúng ta nghi ngờ đây một cái giò nó mới động thấy mạch xoang hang. Et effectivement, quand on fait une artériographie carotide externe de face, on voit une opacification rapide de deux sinus caverneux. Trong trường hợp chúng ta chụp cái động mạch cảnh thì chúng ta thấy cái bắt thuốc rất nhanh của cái xoang hang.
Ça, c'est une forme à bas débit, une forme personnagée, pas traumatique. Đây là một cái dạng thông đồng đi sau hang mà có cái lưu lượng thấp, có dòng chảy thấp, thường gặp ở những bệnh nhân mãn tính, ở bệnh nhân người già. Ce patient il est embolisé et l'ARM est normalisée. Bệnh nhân này thì đã được đút mạch, sau đây là cái hình chụp kiểm tra sau khi đút mạch, thì cho thấy là cái hình ảnh bình thường trở lại. Alors, les fistules caverneuse, ça peut donner une atteinte de différents nerfs crâniens du sinus caverneux, surtout les nerfs oculomoteurs. Tất cả những cái mà thông đồng cảnh xoang hang thì nó để có thể gây ra tổn thương tất cả các thần kinh ở trong xoang hang, đặc biệt là 3, 4, 6. Les anévrismes géants dans cette région peuvent aussi donner des paralysies multiples du nerf crânien. Là một cái phình động cảnh trong mà phình trong khổng lồ ở vị trí vùng xoang hang có thể gây tổn thương các thần kinh ở vùng này. Pareil pour les méningomes du sinus caverneux. Tương tự là những cái u bằng não ở một vùng xoang hang cũng thế, cũng gây tổn thương các thần kinh. Alors, on va voir le 7 et le 8 maintenant. Bây giờ chúng ta chuyển sang thần kinh 7 và 8. Donc, ils naissent tous les deux dans le sillon bulbo-protubérantiel. Cái 7 và 8 cũng giống như thần kinh 6, cũng xuất phát ở cái rãnh hành cầu. Le 7 est en avant, le 8 est en arrière. 7 thì ở phía trước, còn 8 ở phía sau. Il passe dans le conduit auditif interne. Đi vào trong cái ống tai trong. Ensuite, le 7 il passe dans le canal facial du rocher. Sau đó thì cái thần kinh 7 nó đi vào trong cái ống thần kinh mặt ở trong sân đá. Et le 8 va se diviser en 3 nerfs. Và thần kinh 8 thì sẽ chia ra thành 3 nhánh. Le nerf cochléaire qui est en avant et en dessous du nerf facial. Một cái nhánh ốc tai ở phía trước. Et le nerf vestibulaire supérieur et vestibulaire inférieur qui sont en arrière. Nhánh tiền đình thì có nhánh tiền đình trên, tiền đình dưới ở phía sau. Donc, nerf vestibulaire en avant qui va vers la cochlée. Et non, le nerf cochléaire en avant vers la cochlée, et le nerf vestibulaire en arrière vers le vestibule. Đây là cái thần kinh 8 thì có nhánh ốc tai ở phía trước và nhánh tiền đình ở phía sau. Alors quand on fait des écoutes sagittales qui passent par le fond du conduit auditif, tout au fond on va voir 4 branches. Khi chúng ta cắt một cái hình đứng dọc đi qua cái vùng nền của cái ống tai trong thì chúng ta có thể thấy được cái 4 cái nhánh. En avant et en haut le nerf facial, en avant et en bas le nerf cochléaire, et en arrière on aura le nerf vestibulaire supérieur et inférieur. Thì trong cái 4 nhánh thì chúng ta nhìn thấy thì phía trên cùng là thần kinh 7, ở phía trên, ở phía trước, ở phía dưới là thần kinh ốc tai, ở phía sau ta có nhánh tiền đình trên và tiền đình dưới. Alors en IRM on peut faire des séquences drive et puis reconstruire en MIP. Trong cổng từ những chuỗi xung T2 chúng ta dùng trên cái chuỗi xung và drive thì chúng ta có thể tái tạo được cái hình ảnh T2, chúng ta có thể tái tạo được cái hình ảnh MIP ốc tai tiền đình. Ça peut être intéressant dans les malformations d'oreille interne chez l'enfant. Cái này có thể rất là có ích trong những trường hợp mà dị dạng về ốc tai trong một bệnh nhân trẻ nhỏ. Alors ça c'est un patient qui a une paralysie faciale droite. Đây bệnh nhân có cái liệt thần kinh mặt bên phải. Qu'est-ce que c'est comme séquence? Đây cái chuỗi xung gì anh chị nhỉ? Cái một tiêm thuốc đúng không? C'est avec l'injection. Tiêm một. Qu'est-ce que vous voyez? Anh chị nhìn thấy gì được không? Bên phải đây có thể trên phần trên bắt thuốc này.
Voilà, donc névralgie faciale, on cherche une lésion sur le trajet du nerf facial. Et là, au fond du conduit auditif, on voit une petite prise de contraste du nerf facial. Ça fait pas vraiment tumoral, mais parfois c'est difficile. Là, c'est une névrite inflammatoire du nerf facial. Ông nói là trong bệnh cảnh lâm sàng chúng ta gợi ý là cái liệt thần kinh 7 thì chúng ta trên cái hình ảnh tổng từ thì chúng ta cố gắng đi theo cái đường đi của thần kinh 7. Ở đây chúng ta cái ống tay trong đây, ở đáy ống tay trong con thấy một hình ảnh bắt thuốc nhỏ, nó ở phía trên này rất khả năng bắt thuốc cái đây của thần kinh 7. Trên đây cũng thế. Cái tổn thương nhỏ này thì không phải là tổn thương u, ở đây trường hợp là cái viêm của thần kinh 7. Et là, qu'est-ce que vous voyez? Trên hình này các chị thấy gì đặc biệt khác không? Vẫn là 7 đúng không? Chúng tiêm thuốc rồi. Chúng tiêm. Trái bình thường. Trái này. Là, quand T2, les nerfs sont de calibre normal, on ne voit pas de tumeur. Trên T2 chúng ta thấy là cái khẩu kính của cái bình thường và không có u. Mais après injection, on voit une prise de contraste du nerf facial. Ici, c'est encore une névrite inflammatoire. Và sau khi tiêm thuốc tôi thấy nó bắt thuốc của thần kinh 7, không phải u thì nó là viêm thần kinh 7. Alors là, c'est un patient qui a un hémispasme facial. Bệnh nhân này có cái gọi là co mặt này, hémispasme, cái co cứng nước mặt, nửa mặt bên trái. Nó phải normal ou pas? Phải normal bình thường. Hỏi bình thường không là chắc chắn không bình thường luôn. Donc là, il y a un énorme vaisseau, c'est soit l'artère vertébrale gauche, soit le tronc basilaire, qui est dilaté, puis qui vient comprimer le tronc cérébral à l'origine du nerf facial. Rõ ràng không bình thường, chúng ta thấy có một cái mạch chân lớn hoặc là mạch đốt sống hoặc là thân nền, nó làm đè đẩy và biến dạng cái tiểu não thân não này, là chỗ vị trí xuất phát của thần kinh 7. Đây là xung đột thần kinh. Et là, bệnh nhân này sao? Trái hay phải? là le 7 et le 8 sont déformés par un vaisseau ici, une artère, un conflit, en rapport avec une artère qui passe ici. Je pense qu'on ne peut pas être conflit parce que le nerf est déformé. Autrement, c'est fréquent d'avoir des vaisseaux normaux dans le conduit auditif. Đây là trường hợp này chúng ta thấy bên phải đây thì cái thần kinh 7 và 8 đây nó bị đẩy ra trước bởi cấu trúc mạch máu ở phía này. Đây thế. Thì trong trường hợp mà có sự biến dạng tiếp xúc với thần kinh máu thì ông nghĩ rằng nó một cái sự xung đột thần kinh. Còn nếu mà không có sự biến dạng này thì ông nói là có thể bình thường, tại vì bình thường chúng ta có thấy một số mạch máu ở trong cái ống tay trong. Et là, qu'est-ce que vous voyez? Còn trường hợp này sao? C'est un peu des vertiges. Vertige là cái chóng mặt này. Vertigo là bay cuồng chóng mặt, chóng mặt. Cái bình hơi to hả? Trong này có gì? Donc ça, c'est le vestibule, l'aspect normal. Đây là bình thường này. Et là, il y a une petite tumeur ici, un petit noyau. Trên đây chúng ta thấy một cái cục nhỏ, cái u nhỏ, neuron nhỏ. On l'a déjà vu. Donc là, c'est une prise de contraste qui est bien limitée, contrairement au névrite où c'est plus flou. Đây thì chúng ta thấy một cái bát thuốc cô chú nhỏ, nhưng cho nó là điểm nó là ranh giới nó rất rõ nét. Ngược lại trong trường hợp một cái viêm thần kinh thì cái ranh giới nó mờ đi. Trong trường hợp này một cái xoan nôm của thần kinh 8 bên phải. Voilà, donc pour le neurinome de l'acoustique, il y a trois stades.
Le stade 1, c'est uniquement intracanélaire, comme on vient de voir. Le stade 2, il y a une extension dans le l'ordre ponto-cérébelleux sans effet de masse. Et grade 3, il y a une extension dans l'ordre ponto-cérébelleux avec un effet de masse sur le tronc cérébral. Cái phân độ của thần kinh 8 thì nó chia thành 3 cái độ. Độ 1 là cái độ tổn thương nhỏ và hoàn toàn nằm trong cái ống tay trong. Và cái độ 2 là nó cũng đã bắt xuân có lần sự lan rộng từ trong ống tay trong vào trong cái nội sọ. Tuy nhiên thì không làm biến dạng cái cầu não. Và độ 3 thì cái lan rộng và làm biến dạng cái cầu não là cái như thế này đây. Như hình bảng. Là encore un neurinome ici. Donc il donne pas l'effet de masse sur le tronc cérébral et il n'est pas étendu à la cochlée apparemment. Đây cũng là một trường hợp xoan đông thần kinh 8 bên phải. Mình khác chúng ta thấy này, cái u này thì nó lan rộng vào trong cái nội sọ nhưng mà nó không gây biến dạng, không gây hiệu khối, không gây biến dạng cầu não và cũng không lan rộng vào trong cái ốc tai. Grade 3. Đây là một xoan đông nhưng mà độ 3 này. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Trường này các anh chị thấy nghĩ gì? Sao phải không? Donc cette tumeur de l'ordre ponto-cérébelleux qui est parfaitement homogène, qui vaut sa projection, qui est en face du conduit. Il y a une toute petite extension dans le conduit, mais presque pas. Ça, c'est un ménagome. Đây là một trường hợp chúng ta thấy có một khối u ở cái góc cầu tiền não đúng không ạ? Cái u này thì là rất đồng nhất, bắt thuốc đồng nhất sau tiêm thuốc cản quang. Cái vị trí nó nằm đối diện với cả cái ống tay trong, lỗ tay trong đây. Sau khi tiêm thuốc chúng ta thấy có một phần nhỏ bắt thuốc còn lan rộng gần như không ở trong cái lỗ tay trong đây. Trường hợp này thì nó là một cái u bằng não, nó bị ổ góc cầu tiền não. Donc dans les schwannomes, la lésion est centrée sur le condylolytif. Il n'y a pas d'extension ménagée. Il y a parfois une composante kystique. Et le CAI peut être élargi. Đặc điểm để phân biệt cái xoan đông với cả u bằng não thì trong trường mà xoan đông thần kinh 8 thì thường nó sẽ phải nằm trung tâm, nó là nằm với cả cái có là lỗ tay trong, thường là lỗ tay trong. Bắt thuốc sau tiêm này, có một cái thường nó không có cái lan rộng theo hướng bằng não giống như trong u bằng não, hoặc là không có cái dấu hiệu đuôi bằng cứng ấy. Thứ ba là nó có thể có một thành phần dạng nang và có thể nằm rộng với cái lỗ tay trong. Les ménagomes, ils peuvent être en face du condylolytif, ils peuvent envahir même un peu le condylolytif. Ils sont parfois calcifiés. La prise de contraste est plus rapide que sur le neurinome. Souvent, on voit une base d'implantation sur la dure mère et parfois une hyperostose. Một cái lại cái u bằng não thường thì cái vị trí nó nằm đối diện với cái lỗ tay trong. Có thể nó khi mà có u lớn thì có thể nó xâm lấn vào bên trong đó. Thứ hai là cái u này thì nó đồng nhất là bắt thuốc bắt thuốc mạnh nhanh hơn so với cả cái xoan đông này. Thứ ba là có thể nó vôi hóa thì thường gặp. Thứ tư là cái dấu hiệu mà đuôi màng cứng thì nó thể hiện là cái đáy của nền nó phát triển từ cái màng cứng. Trong trường hợp này anh chị chúng ta áp dụng luôn này, trong trường hợp này. Đây là một cái u này, nó cầu tiền não bên phải đúng không? Sau khi tiêm thuốc thì nó u rất là đồng nhất, nó theo là cứng này, vừa là cứng. Voilà, donc au scanner, avec injection, il y a une lésion tissulaire dans l'ordre ponto-cérébelleux droit. Trên các lớp vi tính hình bên phải cuối cùng chúng ta thấy một cái khối u góc của tử não bên phải và bắt thuốc mạnh đồng nhất sau tiêm thuốc.
et l'hyperostose, une condensation osseuse au contact. Chúng ta có một cái đặc xương ở vùng tiếp xúc này. Et sur le théophylacte GABO, il y a une tumeur qui prend le contraste de façon homogène ici, sous la base du crâne, sur le trajet de la jugulaire interne, et puis ici au niveau du trou déchiré postérieur. Trên hình ảnh cộng trừ thêm một tiêm thuốc phá mỡ thì nó thấy một cấu trúc khối này, mắt thuốc rất đồng nhất ở cái vị trí một trong cái lỗ cảnh ở trong phần này. Voilà, c'est encore un ménagome. Và đây cũng là một cái u bằng não. Voilà, 9, 10, 11, 12, on va passer, c'est pas trop intéressant. 9, 11, 12 chúng ta bỏ qua thì nó không thực sự thú vị lắm. Bon, parfois, on a des conflits vasculo-nerveux avec le 9 ou 10. Đôi khi cũng có một số trường hợp xung đột thần kinh của cái thần kinh 9 và 10. Ici, des images, ici, voilà. Donc le 9, 10 et le 11, ils naissent assez en arrière comme ça, hein, au niveau du bulbe. Ils naissent à la partie postérolatérale du bulbe, comme ça. Cái 9, 10, 11 thì nó xuất phát ở vị trí phía bên phía sau của cái hành não như thế này, như ở đây này. Et le 12, il va naître plus antérieur par ici. Còn thần kinh 12 là nó xuất phát ở phía trước. Voilà, le 12, il est très antérieur. Thần kinh 12 xuất phát ở phía trước. Alors, quand les nerfs mixtes passent dans le foramen jugulaire, le déchiré postérieur, on peut les voir en faisant des coupes fines avec injection. Với cái thần kinh mà ví dụ là 9, 11, 12, 9, 11, 12 mình đi về trong cái lỗ cảnh, nên để mà thấy được nó thì chúng ta phải dùng cái cụm và các lớp cắt cứ xung T1 sau khi tiếp thúc với quang. Voilà, dans le sens des aiguilles d'une montre, on a 9, 10, 11, 12. Đây chúng ta thấy là trong cái lỗ đồng cảnh sau khi tiếp thúc thì chúng ta thấy các thần kinh 9, 10, 11, 12. Alors là, chez ce patient, il y avait un conflit vasculo-nerveux entre l'artère vertébrale gauche et le 9 gauche. Đây là một trường hợp một xung đột thần kinh mạch máu với thần kinh 9 bên trái của một cái động mạch đốt sống bên trái. On peut voir des neurinomes aussi, hein, des nerfs mixtes, sur leur trajet, souvent dans le trou déchiré postérieur. Chúng ta cũng có thể gặp những cái u thần kinh gọi là xoan nôm của các thần kinh hỗn hợp trong cái vùng đây. Voilà, là, il y a un petit schwannome ici, sur le 11 probablement. Đây một cái xoan nôm nữa nhỏ, rất có thể là thần kinh 11 này. Alors, on a une grosse tumeur de la fosse postérieure, extracérébrale, qui prend le contraste, qui est en face du déchiré postérieur, qui fait bien une importante érosion osseuse. Trong một cái khối u lớn ở vùng hố sau bên trái, hố sau bên trái, ngoài trục, đây là một quýt xương lớn ở đây. Et là, c'est encore un schwannome des nerfs mixtes. Đây là cũng là một cái xoan nôm của một u của thần kinh, một cái u xoan nôm của thần kinh hỗn hợp. Voilà. Après, on peut avoir des lésions qui touchent plusieurs nerfs crâniens, hein, avec des prises de contraste des nerfs, parfois des tumeurs multiples. Có những cái bệnh lý mà nó gây ra cái tổn thương của nhiều thần kinh khác nhau và gây bắt thuốc, sau khi tiêm thuốc thì có thể là một cái u, một quá trình u này. Parmi les tumeurs, on a la neurofibromatosis type 2, les lymphomes, les leucémies, les métastases ménagées.
Nên ví dụ là trong các bệnh lý u mà gây bắt thuốc nhiều vị trí, chúng ta có thể một cái u sơ thần kinh type 2, còn những cái bệnh máu ác tính như là bệnh lymphoma này, leukemia, hoặc cũng thể là một cái di căn vào cái theo đường màng não vào các dây thần kinh. Après, il y a de nombreuses causes de prise de contraste des nerfs crâniens sans syndrome tumoral. Ngoài ra thì có rất nhiều cái bệnh, cái nguyên nhân mà không phải là u gây ra tình trạng bắt thuốc của nhiều dây thần kinh. La maladie de Guillain-Barré qui touche plus les racines de la queue de cheval, mais qui peut aussi donner des lésions des nerfs crâniens. Ví dụ như hội chứng Guillain-Barré thì nó gây bắt thuốc của cái đám thần kinh đuôi ngựa ấy. Tuy nhiên thì cũng có thể gây ra bắt thuốc của thần kinh khác nữa. La maladie de Lyme, on a vu hier. Bệnh lai mà, La tuberculose, la cryptococcose, lao và cái quýt tô. la sarcoïdose. Ngoài ra có các sắc quýt đồ. Alors là, par exemple, c'est un patient qui a une maladie de Guillain-Barré, qui a une prise de contraste. C'est quel nerf ça? C'est trois. Voilà, prise de contraste des trois de l'autre côté. Ça. Plus haut. C'est le 6. C'est le 6. Đây một bệnh nhân mà hội chứng Guillain-Barré thì chúng thấy là cái bắt thuốc lan tỏa thần kinh 3 hai bên, thần kinh trên và thần kinh 6. Ouais, donc il y a plein de causes possibles. Ça peut être le Lyme, ça peut être le Guillain-Barré, la sarcoïdose. Ngoài ra có nhiều nguyên nhân khác, có thể như bệnh lai, những cái sarcoïd. Voilà, c'est le même patient qui a un Guillain-Barré, on a une prise de contraste des racines. Cùng cái bệnh nhân vừa rồi thì chúng ta thấy là cái bắt thuốc của cái là đuôi ngựa, thần kinh đuôi ngựa. Une prise de contraste du 5. Bắt thuốc thần kinh 5. Guillain-Barré. Sarcoïdose. On a déjà vu, hein, on parle des prises de contraste multiples au niveau de la base du crâne. Pour une atteinte des 3 par ici. Bệnh sarcoïd thì thần kinh thì chúng ta đã nhìn rồi, chúng ta thấy những tổn thương ở cái vùng nền sọ đây, có thể bắt thuốc của thần kinh 3. Qu'est-ce que vous voyez ici? Trên hình này anh chị có thấy gì đặc biệt không? Đây tôi thấy cái năm đây, năm bên phải. Prise de contraste du 5. Oui. Hơn nữa thì Il y a des lésions corticales ici, là. có thần kinh, có tổn thương ở vỏ não này, ở vị trí này. La tente un tout petit peu épaissie. Cái tiểu não này rất nhỏ. C'est le carcinomatose méningée. Đây là một cái trường hợp mà carcinomatose có cái di căn, mình có bệnh lý di căn u vào cái màng não. Voilà un autre. Nguyên nhân khác. Prise de contraste des 5. Bắt thuốc của thần kinh 5. Bắt thuốc của thần kinh 5 là thần kinh 3. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Cái bệnh nhân này anh chị thấy gì đặc biệt không? Thấy nhem nhem khắp nơi nhỉ? Rồi có cầu tử não bên phải, đây là xoang ngang này. Donc on a des neurons du 5 de l'autre côté, du 7, du nerf mixte. Với thần kinh, tổn thương rất nhiều cái thần kinh. C'est le neurofibromatose type 2. Đây một cái u sơ thần kinh tiếp 2. Voilà, des questions? Anh chị có câu hỏi gì thì mình kêu là thần kinh nhiều không?